Lesson 10. Vietnam has 54 ethnic groups. Việt Nam có 54 dân tộc. 1. Ba Na. Ba Na. 2. Bờ Râu. Bờ Râu. 3. Bờ Ru Vân Kiều. Bờ Ru Vân Kiều. 4. Chăm. Chăm. 5. Trơ Ro. Trơ Ro. 6. Chu Ru. Chu Ru. 7. Chức. Chức. 8. Co. Co. 9. Cống. Cống. 10. Cơ ho. Cơ ho. 11. Cờ lao. Cờ lao. 12. Cơ tu. Cơ tu. 13. Dao. Dao. 14. AD. AD. 15. Giấy. Giấy. 16. Gia rai. Gia rai. 17. Rẻ triên. Rẻ triên. 18. Hà nhì. Hà nhì. 19. Hoa. Hoa. 20. Hờ rê. Hờ rê. 21. Kháng. Kháng. 22. Bố y. Bố y. 23. Khmer. Khmer. 24. Khơ mú. Khơ mú. 25. Kinh. Kinh. 26. La chí. La chí. 27. La ha. La ha. 28. La hủ. La hủ. 29. Lào. Lào. 30. Lô lô. Lô lô. 31. Lự. Lự. 32. Mã. Mã. 33. Mãn. Mãn. 34. Hờ Mông. Hờ Mông. 35. Mờ Nông. Mờ Nông. 36. Mường. Mường. 37. Ngái. Ngái. 38. Nùng. Nùng. 39. Ơ đu. Ơ đu. 40. Bà thẻn. Bà thẻn. 41. Phù lá. Phù lá. 42. Bu béo. Bu béo. 43. Ra lai. Ra lai. 44. Rơ mâm. Rơ mâm. 45. Sáng chay. Sáng chay. 46. Sáng diều. Sáng diều. 47. Si la. Si la. 48. Tày. Tày. 49. Tà oi.
Tà ôi. 50 Thái. Thái. 51 Thổ. Thổ. 52 Sinh môn. Sinh môn. 53 Sơ đăng. Sơ đăng. 54 Sờ tiên. Sờ tiên. Cảm ơn các bạn. Thank you.